Julie Trần một lần nữa xin thân ái kính chào quý khán giả của Little Sài Gòn TV trong chương trình kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Kính thưa quý vị, trong những ngày qua có lẽ quý vị cũng đã nghe một số cái phần thông báo là vào thứ Bảy tuần này tại hội trường Nhật báo Người Việt sẽ có một buổi buổi hội thảo để nói về những cái thử nghiệm cho DNA, tức là thử nghiệm về cái gene của quý vị, để mà các bác sĩ có thể tìm hiểu thêm là những cái loại thuốc quý vị uống là có đúng cái dose hay không, hay là thấp hơn hay là cao hơn, hoặc là cái loại thuốc đó có đúng cho quý vị hay không. Và ngày hôm nay thì lần đầu tiên Julie được sự góp mặt của bác sĩ Dan Hartley, là Medical Director của West Coast Wellness và Preventive Care. Right? Yes. And hello. Well, hi, and Julie. it is my pleasure for having you on my show. Thank you. Please say hello to our hello, audience. and thank you to Little Saigon TV for having me. Appreciate being here. Now, how long have you been involved with West Coast Wellness and Preventive Care to do this DNA testing? Well, this is a rather new venture for us. We are in the process of putting it all together, and we have several doctors in the local area who are have signed on with us, and we're looking forward to bringing this new and innovative technology to the area and to the people here. Okay. Thưa quý vị, Julie có hỏi là bác sĩ Hartley đã làm việc với công ty này và cái vai trò của ông là gì, thì ông cho biết rằng thì là đây là một cái thử nghiệm mới, và cũng có một vài vị bác sĩ trong cộng đồng Việt Nam chúng ta cũng sẽ góp mặt để mà giúp cho cho cái chương trình thử nghiệm mới này. When you say the new inventions, new innovative, what do you mean by that? By what type of test do you do, and what type of screening do you do, or what type of finding that you look for from this test? Well, what we do is take swabs from the patient's cheeks, on the inside of the cheeks, and from that we are able to do the genomic testing for their DNA sequence, and we're able to determine that individual patient's specific genome for enabling the practitioners, the physicians, to correctly dose the patients, make sure that they're taking the correct drug, number one, and make sure that they're getting the proper dosage. Thưa quý vị, Julie có hỏi là với cái thử nghiệm mà công ty này mới thành lập, thì trong cái thử nghiệm nó bao gồm có những cái việc gì, thì ông bác sĩ Hartley cho biết rằng thì là cái thử nghiệm này không cần phải thử máu, mà là chỉ cần lấy một cái quẹt ở hai bên má, và sau đó thì sẽ gửi cho phòng lab để làm thử nghiệm, và để thông báo cho các bác sĩ cũng như là những người chăm sóc cho bệnh nhân biết là những cái gene của cái người bệnh nhân của họ, là khi mà uống thuốc thì có cái loại thuốc mà họ đang dùng có đúng, hoặc là cao, hoặc là thấp, hoặc là cái loại thuốc đó có hợp với họ hay không. Now, when you say about correct medications and correct doses, what do you mean by that? Well, we know from history that certain patients metabolize drugs differently than other patients. You know, in the past we've had the concept of we would prescribe drugs and hope that it worked, and we had guidelines from the FDA for the dosages. Sure. But with this testing, we're able to pinpoint exactly the proper dosage, because this testing enables us to evaluate the patient for how they metabolize these drugs in the liver. We have hundreds of drugs from the FDA that have gone through this testing process, and we're able to determine whether a patient is a rapid metabolizer of a drug, or a slow metabolizer, or even an intermediate metabolizer. That's a big difference. Yeah, yeah, so we have the whole gamut. A perfect example of that is with cardiologists. There are a couple of drugs that are pretty common to cardiologists. One of them you've heard of is warfarin. Yes. We know from history that warfarin, a certain percentage of patients are slow metabolizers of warfarin. So we know about 8 to 18% of patients are slow metabolizers.
more importantly, we also know that about 40% of the patients are not only rapid, but extremely rapid metabolizers. That's 40%? Almost 40. Wow. It's 38. That's pretty high. It is, yeah. And that's why there are so many issues and adverse events that the doctors experience with patients when they go on warfarin. Right. Vâng, thưa quý vị, Julie có hỏi bác sĩ Harley là khi mà làm thử nghiệm như vậy thì có những cái điều gì mà để mà chứng minh rằng là những cái loại thuốc mà các bác sĩ đã từng cho bệnh nhân uống để mà có thể hợp với bệnh nhân hay không. Thì Julie dịch tóm tắt với với giải thích của bác sĩ là có những cái loại thuốc mà FDA đã chứng nhận cho các bác sĩ sử dụng cho bệnh nhân từ rất là nhiều năm qua. Tuy nhiên cũng có một số cái loại thuốc đã làm cho cái người bệnh hoặc là quá cao độ lượng cho bệnh nhân hoặc là quá thấp cho bệnh nhân, tại vì cơ thể mỗi người một khác nhau. Có người thì cái metabolism là nó nhận vào nhanh nhiều hơn hoặc là thấp hơn hoặc là chỉ trung bình mà thôi. Riêng về các bác sĩ về tim thì có loại thuốc warfarin là một cái loại thuốc mà đã được sử dụng nhiều nhất, và cái số mà khác biệt giữa cái người mà nhận được mà cái thuốc nó thấm vào người đó thì thấp là khoảng từ 8 đến 18%, và cái số mà nhận mà thấm vào cơ thể cao đó, thì là khoảng chừng 40%. Và vì thế đây là một cái thử nghiệm để cho để các bác sĩ có thể biết rằng thì là cái số lượng, độ lượng nào hoặc là cái loại thuốc nào thích hợp với cho bệnh nhân để mà có thể sử dụng. Is this screening, DNA screening? How long does it take to get the result? We usually the lab will turn the results around within 48 hours. We'll have the results back to us within 48 hours. From the cheek swab? Yes. Okay. Thì Julie có hỏi là cái thử nghiệm này sẽ trong vòng bao nhiêu lâu thì sẽ có kết quả, thì bác sĩ Harley cho biết rằng cái kết quả sẽ có trong vòng 48 tiếng. Now, if our audience come and attend to this coming Saturday's event Sunday event, are they gonna do the swab there, or they just register? They would register. We have a number of doctors in the area that we would refer them to depending on their location of where they live, so that they have the shortest trip possible. I see. Now, on this Sunday event, you will be the speaker to talk about the different DNA tests, or to talk about how this test benefits the patient. Yes. Yeah, they invited me to speak, and I will do that. Looking forward to that. I hear that there's a lot of people coming, so we're looking forward to a good event. Okay. Thưa quý vị, vào Chủ nhật tuần này tại phòng họp Nhật báo Người Việt sẽ có một buổi hội thảo, và bác sĩ Hartley sẽ là một người trình bày, là một trong những các bác sĩ sẽ trình bày trong ngày hôm đó. Ngoài ra cũng sẽ có sự hiện diện của các bác sĩ, có rất nhiều bác sĩ trong cộng đồng Việt Nam của chúng ta để mà quý vị có thể đến tham khảo, và đồng thời để ghi danh. So we're not going to do the swab that Sunday. No. Okay. Và cái ngày Chủ nhật đó sẽ không có làm cái thử nghiệm gì cả. Tuy nhiên quý vị sẽ được ghi danh, và tất cả các nhân viên của West Coast Wellness and Preventive Care sẽ giới thiệu quý vị đến những cái phòng lab gần nơi quý vị cư ngụ để tạo sự thuận tiện cho quý vị. Now I understand this test would benefit the elderly. Why is that? Well, it would benefit all age groups, but particularly the elderly, because they're more susceptible to adverse events or reactions to the drugs because of their age. And also, as we age, we get into a scenario where we have more health issues. Illness. Yes. Vâng, tôi đây cũng có đặt câu hỏi với bác sĩ Hartley là cái loại thử nghiệm này sẽ có ích lợi nhiều cho những người cao niên hay sao, thì bác sĩ có trả lời là cái loại thử nghiệm này sẽ có ích lợi cho tất cả mọi lứa tuổi. Tuy nhiên khi mà chúng ta vào cái tuổi xế chiều, hơi lớn tuổi một chút xíu, thì trong cơ thể của chúng ta có bệnh hoạn nhiều hơn, và có lẽ là chúng ta sẽ uống thuốc nhiều hơn, và vì thế đây là một cái loại thử nghiệm để các bác sĩ có thể chẩn định cho rõ những cái loại thuốc nào mà có ích lợi cho bệnh nhân. Xin quý vị tiếp tục theo dõi, chúng tôi sẽ trở lại sau phần quảng cáo ngắn của các cơ sở đã bảo trợ cho Lưu Sài Gòn TV, và nhất là chương trình Kiến thức Y khoa gia đình và xã hội.